Phần 1. 4 triết lý. Một chiếc cúp vàng. Chỉ còn 4 đội tuyển, nhưng điều đáng sợ nhất không phải là những ngôi sao trên sân, mà là 4 hệ thống chiến thuật gần như hoàn chỉnh đang chuẩn bị va chạm với nhau. Đó mới là bản chất của vòng bán kết World Cup 2026. Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị quay trở lại với Skyview Football. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ không chỉ nói về Messi, Mbappe, Harry Kane hay Lamine Yamal. Chúng ta sẽ đi sâu vào tầng chiến thuật, nơi những khoảng trống chỉ vài mét, những quyết định chỉ trong một giây và những điều chỉnh tưởng chừng rất nhỏ có thể quyết định ai sẽ nâng cao chiếc cúp vàng thế giới. Bởi ở đẳng cấp này, danh hiệu không còn được tạo nên chỉ bằng tài năng cá nhân. Nó được quyết định bởi cấu trúc chiến thuật. World Cup 2026 đang đi đến giai đoạn quan trọng nhất. Từ 48 đội tuyển, chỉ còn lại 4 cái tên cuối cùng: Pháp, Tây Ban Nha, Anh và Argentina. 4 quốc gia, 4 trường phái bóng đá, 4 huấn luyện viên với những tư duy hoàn toàn khác nhau. Điều đặc biệt là không có đội nào đi đến bán kết bằng cùng một con đường. Pháp dựa vào sức mạnh của những cá nhân có khả năng tạo khác biệt. Tây Ban Nha thống trị bằng khả năng kiểm soát không gian và tổ chức phòng ngự. Anh trưởng thành nhờ tốc độ chuyển đổi trạng thái cùng tính kỷ luật trong hệ thống. Trong khi Argentina tiếp tục chứng minh bản lĩnh của một nhà đương kim vô địch bằng sự cân bằng giữa kinh nghiệm và tính linh hoạt. Đó chính là lý do vòng bán kết năm nay được xem như cuộc đấu trí giữa 4 triết lý bóng đá hiện đại. Nhiều người cho rằng đội nào sở hữu nhiều ngôi sao hơn sẽ có lợi thế. Nhưng dữ liệu của World Cup 2026 lại kể một câu chuyện khác. Những đội tiến sâu nhất giải đấu đều có một điểm chung. Khoảng cách giữa các tuyến luôn được duy trì rất ngắn. Đội hình luôn di chuyển đồng bộ. Khả năng chuyển đổi từ tấn công sang phòng ngự và ngược lại diễn ra gần như tức thì. Điều đó cho thấy bóng đá hiện đại không còn phụ thuộc vào một cá nhân. Nó phụ thuộc vào việc cả hệ thống vận hành như một khối thống nhất, khối đội hình. Hãy thử nhìn vào cách 4 đội tuyển này sử dụng không gian. Pháp luôn tìm cách tăng tốc theo chiều dọc bằng những pha bứt phá của Mbappe, Dembélé hoặc Olise. Tây Ban Nha lại kiên nhẫn kéo giãn đối thủ bằng những chuỗi phối hợp ngắn trước khi bất ngờ đánh vào khoảng trống giữa hai tuyến. Anh ưu tiên các pha chuyển đổi tốc độ cao, tận dụng khả năng xâm nhập của Jude Bellingham và sự toàn diện của Harry Kane. Còn Argentina luôn tạo ra các tam giác phối hợp quanh Lionel Messi để mở ra những đường chuyền xuyên tuyến. Mỗi đội đều sở hữu một bản sắc rất rõ ràng, và chính sự khác biệt ấy sẽ tạo nên những màn đấu trí hấp dẫn nhất của World Cup năm nay. Một trong những xu hướng nổi bật nhất tại giải đấu là sự thay đổi của pressing. Ngày nay, pressing không còn là việc lao lên gây sức ép bằng mọi giá. Các đội bóng hàng đầu đều pressing có định hướng. Họ chủ động dẫn đối phương chuyền bóng vào khu vực đã được tính toán trước. Khi trái bóng đi đúng vào chiếc bẫy đó, cả khối đội hình lập tức thu hẹp khoảng cách để cướp bóng. Điều quan trọng không phải là chạy nhiều hơn, điều quan trọng là ép đối thủ đưa ra lựa chọn mà mình mong muốn. Pressing. Chính vì thế, những chỉ số như PPDA, tỷ lệ thu hồi bóng ở 1/3 sân đối phương, hay số lần phản công sau khi cướp bóng đang trở thành thước đo quan trọng của bóng đá hiện đại. Đội pressing mạnh chưa chắc là đội phòng ngự tốt nhất. Ngược lại, đội phòng ngự chắc chắn chưa chắc dám gây áp lực cao. Muốn trở thành nhà vô địch, một đội bóng phải tìm được điểm cân bằng giữa cường độ pressing và khả năng bảo vệ khoảng trống phía sau. Đó là bài toán mà cả Didier Deschamps, Luis de la Fuente, Thomas Tuchel và Lionel Scaloni đều đang giải theo những cách rất khác nhau. Không chỉ phòng ngự, cách tổ chức tấn công cũng đang thay đổi. Khái niệm đúng vị trí dần nhường chỗ cho khái niệm đúng không gian. Tiền đạo sẵn sàng lùi sâu. Tiền vệ thường xuyên xâm nhập vòng cấm. Hậu vệ biên bó vào trung lộ để tạo ưu thế quân số. Các cầu thủ không còn bị giới hạn bởi vị trí xuất phát. Họ liên tục hoán đổi vai trò để làm rối loạn hệ thống phòng ngự đối phương. Đó là xu hướng chiến thuật nổi bật nhất của World Cup 2026. Nếu quan sát kỹ các bàn thắng từ vòng loại trực tiếp, quý vị sẽ nhận thấy rất ít tình huống đến từ những pha dê bóng qua nhiều cầu thủ. Phần lớn bàn thắng xuất hiện sau những chuỗi di chuyển không bóng. Một tiền đạo kéo trung vệ rời vị trí, một tiền vệ âm thầm băng lên từ tuyến 2, hay một hậu vệ cánh bất ngờ xuất hiện ở khu vực trung lộ.
Đó đều là những chuyển động đã được tập luyện hàng trăm lần trên sân tập. Bóng đá đỉnh cao không còn là cuộc chơi của cảm hứng, đó là cuộc chơi của sự chính xác. Theo góc nhìn của Skyview Football, vòng bán kết World Cup 2026 không chỉ là cuộc cạnh tranh giữa 4 đội tuyển. Đó là cuộc cạnh tranh giữa 4 triết lý bóng đá hiện đại. Triết lý nào kiểm soát không gian tốt hơn? Triết lý nào tạo ra nhiều cơ hội rõ ràng hơn? Triết lý nào đủ cân bằng để chống lại mọi áp lực của một trận bán kết World Cup? Đó mới là câu hỏi lớn nhất. Và câu trả lời sẽ không chỉ quyết định 2 tấm vé vào chung kết. Nó có thể định hình xu hướng chiến thuật của bóng đá thế giới trong nhiều năm tới. Ở phần tiếp theo, Skyview Football sẽ phân tích chi tiết hệ thống phòng ngự và pressing của cả 4 đội tuyển. Đội nào đang sở hữu cấu trúc phòng ngự hiệu quả nhất? Đội nào gây áp lực tầm cao thông minh nhất? Và đâu là điểm yếu có thể bị khai thác ngay trong 2 trận bán kết? Những dữ liệu chiến thuật đó có thể sẽ khiến bạn nhìn World Cup 2026 bằng một góc nhìn hoàn toàn khác. Phần 2. Cuộc chiến không bóng, hệ thống phòng ngự nào đang dẫn đầu World Cup 2026? Nếu phần lớn người hâm mộ chỉ nhìn thấy những bàn thắng, thì giới chuyên môn lại dành nhiều thời gian hơn để quan sát những khoảnh khắc không có bóng. Bởi trong bóng đá hiện đại, chức vô địch thường được quyết định ngay từ cách một đội bóng tổ chức phòng ngự. Không phải phòng ngự bị động, mà là phòng ngự chủ động, không chờ đối thủ mắc sai lầm, mà buộc đối thủ phải mắc sai lầm. Pressing. 4 đội tuyển góp mặt ở bán kết World Cup 2026 đều sở hữu những hệ thống phòng ngự hàng đầu. Nhưng điều đáng nói là mỗi đội lựa chọn một phương pháp hoàn toàn khác nhau. Pháp ưu tiên sức mạnh và khả năng tranh chấp cá nhân. Tây Ban Nha kiểm soát không gian bằng cự ly đội hình. Anh chú trọng tính tổ chức và kỷ luật chiến thuật. Trong khi Argentina linh hoạt thay đổi cường độ gây áp lực tùy từng thời điểm của trận đấu. Đó là 4 triết lý khác nhau, và cũng là 4 lời giải cho cùng một bài toán. Làm thế nào để giành lại quyền kiểm soát bóng nhanh nhất? Hãy bắt đầu với Tây Ban Nha. Đây có lẽ là đội sở hữu hệ thống phòng ngự tập thể hoàn chỉnh nhất giải đấu. Điều làm nên sức mạnh của La Rosa không nằm ở số pha tắc bóng, cũng không phải số lần phá bóng. Điểm mạnh lớn nhất nằm ở khả năng khiến đối thủ gần như không có cơ hội dứt điểm. Khoảng cách giữa các tuyến luôn được giữ rất ngắn. Rodri đóng vai trò như một điểm tựa trước hàng phòng ngự. Hai trung vệ hiếm khi bị kéo lệch khỏi vị trí, trong khi các hậu vệ biên luôn biết thời điểm bó vào trung lộ để tạo ưu thế quân số. Nhìn từ trên cao, khối phòng ngự Tây Ban Nha gần như luôn giữ được hình dạng ổn định. Khối đội hình. Điều đó giải thích vì sao rất nhiều đối thủ kiểm soát bóng không hề ít trước Tây Ban Nha, nhưng lại không thể tiến vào khu vực nguy hiểm. Họ bị đẩy ra biên, buộc phải chuyền ngang, hoặc thực hiện những cú sút từ khoảng cách xa. Đó chính là mục tiêu của phòng ngự theo khu vực. Không phải cướp bóng ngay lập tức, mà khiến đối thủ chỉ còn những lựa chọn có xác suất thành công thấp. Trái ngược với Tây Ban Nha, đội tuyển Pháp phòng ngự theo cách trực diện hơn. Didier Deschamps chấp nhận để đối phương cầm bóng ở một số thời điểm. Nhưng ngay khi bóng được đưa vào khu vực giữa sân, các cầu thủ Pháp lập tức tăng cường áp lực. Khả năng bứt tốc của Mbappé, sự cơ động của Dembélé, cùng nền tảng thể lực của các tiền vệ giúp Pháp biến những pha chuyển trạng thái thành vũ khí cực kỳ nguy hiểm. Chỉ cần một lần cướp bóng thành công, toàn bộ hệ thống sẽ lập tức chuyển sang phản công với tốc độ rất cao, chuyển trạng thái. Điều đặc biệt ở đội tuyển Pháp là họ không pressing liên tục, họ pressing đúng thời điểm. Đó là sự khác biệt rất lớn. Pressing liên tục sẽ tiêu hao thể lực. Nhưng pressing có chọn lọc lại giúp duy trì cường độ trong suốt 90 phút. Đó là lý do Pháp luôn giữ được sự bùng nổ ở những thời điểm quyết định. Đội tuyển Anh dưới thời Thomas Tuchel mang đến một hình ảnh rất khác. Tam sư không cố gắng giành bóng ngay từ những đường chuyền đầu tiên. Họ chủ động thu hẹp khoảng cách giữa các tuyến, giữ khối đội hình luôn cân bằng. Sau đó mới đồng loạt tăng tốc khi đối phương đưa bóng vào khu vực đã được xác định trước. Đây là kiểu pressing đòi hỏi tính kỷ luật cực cao. Chỉ cần một cầu thủ lao lên không đúng thời điểm, khoảng trống phía sau sẽ lập tức xuất hiện. Nhưng khi cả hệ thống hoạt động đồng bộ, anh tạo ra sức ép rất khó hóa giải. Một chi tiết đáng chú ý là Tam sư luôn duy trì ít nhất 3 cầu thủ phía sau trái bóng khi tổ chức tấn công.
Đó chính là khái niệm rest defense trong bóng đá hiện đại. Mục tiêu không phải để phòng ngự ngay lập tức, mà để sẵn sàng ngăn chặn phản công ngay khi mất bóng. Nhờ cấu trúc ấy, anh hạn chế đáng kể những tình huống bị đối thủ khai thác khoảng trống hàng tiền vệ rest defense. Rest defense lại tiếp cận theo một cách rất thực dụng. Lionel Scaloni không yêu cầu các học trò gây áp lực ở mọi thời điểm. Ông lựa chọn thời điểm tăng tốc, khi đối thủ đưa bóng sang biên, khi trung vệ phải xoay lưng về phía khung thành, hoặc khi thủ môn buộc phải chơi chân dưới áp lực. Ngay lập tức, cả đội đồng loạt dâng lên. Đó là pressing theo tín hiệu. Không tốn quá nhiều thể lực, nhưng hiệu quả rất cao. Chính sự linh hoạt ấy giúp Argentina duy trì được nền tảng thể lực ổn định sau nhiều trận đấu căng thẳng. Trong bối cảnh World Cup 2026 có lịch thi đấu dày hơn và quãng đường di chuyển dài hơn các kỳ trước, đây là lợi thế rất lớn. Không phải đội nào chạy nhiều nhất sẽ chiến thắng. Đội biết phân phối sức hợp lý mới là đội đi xa nhất. Một chỉ số được các chuyên gia đặc biệt quan tâm tại World Cup năm nay là PPDA. Đây là thước đo cường độ gây áp lực. PPDA càng thấp, đội bóng càng pressing quyết liệt. Tuy nhiên, điều thú vị là không có đội nào trong 4 đội bán kết lựa chọn cách pressing cực đoan. Họ đều tìm kiếm sự cân bằng. Bởi nếu dâng đội hình quá cao, khoảng trống phía sau sẽ trở thành cơ hội cho những tiền đạo tốc độ như Mbappé, Kane hay Julian Alvarez. Chính vì vậy, pressing hiện đại không còn là câu chuyện của sức mạnh. Đó là câu chuyện của thời điểm. Qua những gì đã thể hiện từ đầu giải, có thể thấy 4 đội tuyển đang đại diện cho 4 mô hình phòng ngự tiêu biểu của bóng đá hiện đại. Tây Ban Nha mạnh ở khả năng kiểm soát không gian, Pháp nguy hiểm trong các pha chuyển đổi. Anh nổi bật với tính tổ chức và sự cân bằng. Argentina lại sở hữu một bản lĩnh cùng khả năng thích nghi rất cao. Không có hệ thống nào hoàn hảo tuyệt đối. Mỗi hệ thống đều có điểm mạnh. Và mỗi hệ thống cũng tồn tại những khoảng trống có thể bị khai thác. Đó sẽ là yếu tố quyết định khi các đội bước vào vòng bán kết. Nhưng phòng ngự chỉ là một nửa của câu chuyện. Điều khiến 4 đội tuyển này khác biệt còn nằm ở cách họ tạo ra cơ hội ghi bàn. Làm thế nào để phá vỡ những hàng phòng ngự vốn được tổ chức gần như hoàn hảo? Làm thế nào để kéo giãn khối đội hình đối phương chỉ bằng những chuyển động không bóng? Và vì sao khái niệm tiền đạo ảo lại đang trở thành xu hướng chiến thuật nổi bật nhất tại World Cup 2026? Đó sẽ là nội dung trọng tâm trong phần tiếp theo của Skyview Football. Phần 3. Giải mã cờ máy tấn công. Ai đang sở hữu vũ khí nguy hiểm nhất World Cup 2026? Nếu phòng ngự là nghệ thuật kiểm soát rủi ro, thì tấn công chính là nghệ thuật tạo ra sự hỗn loạn. Đó cũng là điểm khác biệt lớn nhất giữa 4 đội tuyển góp mặt ở bán kết World Cup 2026. Họ không chỉ tìm cách ghi bàn, họ tìm cách khiến cấu trúc phòng ngự của đối phương sụp đổ ngay từ những bước di chuyển đầu tiên. Trong bóng đá hiện đại, bàn thắng thường xuất hiện trước khi cú sút được thực hiện. Nó bắt đầu từ cách các cầu thủ di chuyển khi không có bóng, xoay chuyển vị trí. Quan sát các đội tuyển còn lại của World Cup có thể thấy một xu hướng rất rõ. Khái niệm tiền đạo cắm truyền thống đang dần thay đổi. Những trung phong chỉ chờ bóng trong vòng cấm ngày càng ít xuất hiện. Thay vào đó là những tiền đạo sẵn sàng lùi sâu, di chuyển sang hai biên, thậm chí tham gia tổ chức lối chơi từ giữa sân. Mục tiêu không chỉ để nhận bóng, mà để kéo giãn toàn bộ hệ thống phòng ngự đối phương. Harry Kane là ví dụ tiêu biểu. Anh thường xuyên lùi xuống giữa sân để nhận bóng. Khi trung vệ đối phương bước lên theo kèm, khoảng trống phía sau lập tức xuất hiện. Đó chính là thời điểm Jude Bellingham hoặc các cầu thủ chạy cánh tăng tốc xâm nhập. Thoạt nhìn, Kane rời xa khung thành, nhưng thực tế, anh đang mở đường cho đồng đội tiếp cận khung thành nhanh hơn. Đó là giá trị của một trung phong hiện đại. Argentina cũng sử dụng nguyên lý tương tự. Lionel Messi không còn hoạt động như một tiền đạo đúng nghĩa. Anh liên tục lùi xuống giữa sân, thu hút nhiều hậu vệ. Sau đó tung ra những đường chuyền xuyên tuyến cho Julian Alvarez hoặc các tiền vệ băng lên. Messi không cần chạm bóng nhiều. Chỉ cần một khoảnh khắc, anh có thể phá vỡ toàn bộ hệ thống phòng ngự bằng một đường chuyền. Đó là sự khác biệt của một cầu thủ có khả năng điều khiển nhịp độ trận đấu. Trong khi đó, Pháp lại xây dựng sức mạnh dựa trên tốc độ. Mbappé, Dembélé, Olise. 3 cầu thủ với 3 phong cách khác nhau, nhưng cùng chia sẻ một nguyên tắc.
liên tục đổi vị trí. Có thời điểm Mbappé xuất hiện ở cánh trái. Chỉ vài giây sau, anh đã bó vào trung lộ. Dembélé đổi sang cánh đối diện. Olise lùi xuống như một số 10. Những chuyển động ấy khiến các hậu vệ gần như không thể xác định ai là người cần theo kèm. Đó chính là mục tiêu của bóng đá hiện đại, không để đối phương có thời gian tổ chức lại hệ thống. Tây Ban Nha lại tiếp cận theo một cách rất khác. Họ không tăng tốc ngay, La Rosa kiên nhẫn chuyền bóng, kéo giãn đội hình đối phương, đợi đến khi khoảng cách giữa các tuyến đủ lớn. Khi đó, một đường chuyền vào khoảng không gian giữa trung vệ và hậu vệ biên sẽ lập tức mở ra cơ hội. Đây là thứ mà giới chiến thuật gọi là hành lang không chắc chắn. Đó là khu vực khiến hàng phòng ngự luôn lúng túng. Trung vệ không dám dâng lên, hậu vệ biên cũng không thể bó vào trong. Chỉ cần khai thác đúng thời điểm, cơ hội sẽ xuất hiện. Một khái niệm khác đang xuất hiện ngày càng nhiều là half space. Đây là khoảng không nằm giữa trung lộ và hai biên. Không rộng, nhưng cực kỳ nguy hiểm. Nếu một cầu thủ nhận bóng ở khu vực này và xoay người thành công, toàn bộ hàng phòng ngự sẽ buộc phải dịch chuyển. Chỉ một bước chậm, một khoảng trống sẽ mở ra, và đó chính là nơi những đội bóng lớn kết liễu trận đấu, half space. Song song với đó là zone 14. Đây là khu vực ngay phía trước vòng cấm địa, được xem là bộ não của mọi đợt tấn công. Hầu hết các đường chuyền quyết định đều xuất phát từ đây. Bellingham thường xuyên xuất hiện ở zone 14 trước khi băng vào vòng cấm. Messi cũng rất thích lùi xuống khu vực này để điều phối bóng, trong khi Olise hay Rodri sử dụng zone 14 như điểm trung chuyển để thay đổi hướng tấn công. Đội nào kiểm soát được khu vực này sẽ kiểm soát luôn nhịp điệu của trận đấu. Một xu hướng khác đáng chú ý là vai trò mới của hậu vệ biên. Trước đây, hậu vệ biên chủ yếu bám sát đường biên để tạt bóng. Nhưng tại World Cup 2026, rất nhiều hậu vệ biên lại di chuyển vào trung lộ. Mục tiêu là tạo thêm một tiền vệ trong giai đoạn triển khai bóng. Điều này giúp đội bóng luôn duy trì ưu thế quân số ở khu vực giữa sân, đồng thời tạo điều kiện để các cầu thủ chạy cánh bám biên rộng hơn. Đó là lý do chúng ta thường thấy cấu trúc tấn công thay đổi liên tục chỉ trong vài giây. Một yếu tố rất quan trọng nhưng ít được nhắc đến là các pha chạy chỗ không bóng. Nhiều người chỉ nhớ người ghi bàn, nhưng người tạo ra khoảng trống mới là nhân tố quyết định. Một tiền đạo kéo trung vệ, một cầu thủ chạy cánh bó vào trong, một tiền vệ băng lên từ tuyến 2. 3 chuyển động ấy có thể mở ra khoảng trống lớn hơn bất kỳ pha giê bóng nào. Đó là thứ được các huấn luyện viên hàng đầu dành hàng trăm giờ phân tích bằng dữ liệu theo dõi chuyển động. Điều thú vị là cả 4 đội tuyển đều không phụ thuộc vào một phương án tấn công duy nhất. Nếu đối thủ khóa trung lộ, họ sẽ khai thác hai biên. Nếu biên bị phong tỏa, họ chuyển sang các pha phối hợp ở half space. Nếu pressing không hiệu quả, họ kéo chậm nhịp độ để tổ chức lại. Sự linh hoạt ấy chính là dấu hiệu của những đội bóng đủ trình độ cạnh tranh chức vô địch. Nhưng tấn công càng mạnh thì nguy cơ phản công càng lớn. Dâng đội hình lên cao luôn đồng nghĩa với việc khoảng trống phía sau sẽ xuất hiện. Đó là bài toán mà mọi huấn luyện viên phải giải. Tấn công bao nhiêu là đủ? Mạo hiểm đến mức nào là hợp lý? Và đội nào đang sở hữu khả năng chuyển đổi trạng thái tốt nhất trong 4 đội tuyển? Đó sẽ là chủ đề của phần cuối cùng. Skyview Football sẽ phân tích tốc độ chuyển đổi, khả năng chống phản công, dữ liệu XG, mức độ tiêu hao thể lực và đưa ra dự đoán chuyên môn về đội tuyển đang nắm nhiều cơ hội nhất để bước lên ngôi vô địch World Cup 2026. Dữ liệu không biết nói dối, triết lý nào xứng đáng với chức vô địch World Cup 2026? Sau khi phân tích cấu trúc phòng ngự, cách tổ chức pressing, khả năng khai thác không gian và những phương án tấn công của 4 đội tuyển, chúng ta đi đến câu hỏi quan trọng nhất. Đội bóng nào thực sự sở hữu nền tảng chiến thuật bền vững nhất để bước lên ngôi vô địch? Câu trả lời không nằm ở cảm xúc. Nó nằm trong dữ liệu, và dữ liệu luôn phản ánh một sự thật rất thú vị. Tại World Cup 2026, khoảng cách giữa 4 đội tuyển gần như không còn nằm ở chất lượng cầu thủ. Sự khác biệt xuất hiện ở khả năng duy trì hiệu quả chiến thuật trong suốt 90 phút. Có những đội chơi bùng nổ trong hiệp 1 nhưng giảm cường độ sau giờ nghỉ. Có đội khởi đầu chậm nhưng càng về cuối trận càng nguy hiểm. Đó là dấu hiệu của một hệ thống được chuẩn bị kỹ lưỡng về thể lực, chiến thuật và tâm lý. Một trong những chỉ số được các chuyên gia đặc biệt quan tâm là expected goals,
hay còn gọi là XG. Đây không đơn thuần là số cú sút, đó là thước đo chất lượng cơ hội mà một đội bóng tạo ra. Một đội có thể dứt điểm 15 lần, nhưng nếu phần lớn đều đến từ góc sút khó, chỉ số XG vẫn thấp. Ngược lại, chỉ vài cơ hội rõ ràng cũng đủ tạo nên giá trị rất lớn. Đó là lý do các huấn luyện viên hiện đại không còn đánh giá trận đấu chỉ bằng số lần dứt điểm. Họ đánh giá bằng chất lượng của từng cơ hội. XG. Nếu đối chiếu toàn bộ hành trình tại World Cup 2026, Pháp đang là đội tạo ra khối lượng cơ hội nguy hiểm ổn định nhất. Những pha chuyển đổi tốc độ cao, khả năng xuyên phá của Mbappé, sự sáng tạo của Dembélé và Olise. Tất cả giúp Les Bleus luôn duy trì áp lực rất lớn lên hàng phòng ngự đối phương. Đây là đội bóng có khả năng biến một pha cướp bóng ở giữa sân thành cơ hội ghi bàn chỉ sau vài giây. Đó là thứ vũ khí đặc biệt nguy hiểm ở những trận đấu loại trực tiếp. Trong khi đó, Tây Ban Nha lại tạo nên lợi thế bằng cách hoàn toàn khác. Họ không cố gắng kết thúc tình huống càng nhanh càng tốt. Họ kéo đối phương di chuyển, làm giãn cự ly đội hình, kiên nhẫn chuyền bóng, kiên nhẫn kiểm soát không gian đến khi hàng phòng ngự xuất hiện một khe hở rất nhỏ, đường chuyền quyết định mới được tung ra. Đó là thứ bóng đá đòi hỏi sự chính xác gần như tuyệt đối. Và cũng là lý do Tây Ban Nha luôn duy trì được sự ổn định trước nhiều phong cách thi đấu khác nhau. Đội tuyển Anh lại gây ấn tượng bằng tính cân bằng. Có thể nói, đây là phiên bản thực dụng nhất của Tam Sư trong nhiều năm trở lại đây. Họ không còn lao lên tấn công bằng mọi giá, không còn phụ thuộc hoàn toàn vào các khoảnh khắc cá nhân. Thomas Tuchel xây dựng một hệ thống luôn giữ được cấu trúc kể cả khi tấn công. 3 đến 4 cầu thủ luôn sẵn sàng bảo vệ phía sau trái bóng. Nhờ vậy, Anh vừa duy trì sức ép vừa hạn chế đáng kể nguy cơ bị phản công. Đó là nền tảng rất quan trọng ở các trận đấu lớn. Argentina tiếp tục cho thấy bản lĩnh của một nhà vô địch thế giới. Điểm mạnh lớn nhất của họ không nằm ở tốc độ, cũng không hoàn toàn nằm ở khả năng kiểm soát bóng. Điểm mạnh lớn nhất là khả năng thích nghi. Họ có thể chơi nhanh, có thể chơi chậm, có thể pressing, có thể phòng ngự lùi sâu, có thể cầm bóng chủ động hoặc sẵn sàng nhường quyền kiểm soát để chờ thời cơ phản công. Không nhiều đội bóng trên thế giới có khả năng thay đổi cách chơi linh hoạt như vậy. Một yếu tố rất đáng quan tâm là chiều sâu đội hình. World Cup 2026 là giải đấu có lịch thi đấu dày đặc hơn, số đội nhiều hơn và cường độ cạnh tranh cũng lớn hơn. Điều đó khiến yếu tố thể lực trở thành lợi thế chiến lược. Một đội hình xuất phát mạnh là chưa đủ. Muốn vô địch, đội bóng phải sở hữu băng ghế dự bị đủ chất lượng để duy trì cường độ trong suốt giải đấu. Ở khía cạnh này, Pháp vẫn là đội nổi bật nhất. Ngay cả khi thay người, họ vẫn giữ nguyên tốc độ và khả năng tạo đột biến. Đó là lợi thế rất lớn trong những trận đấu kéo dài sang hiệp phụ. Nhưng bóng đá không chỉ là những con số. Điều làm nên khác biệt ở các trận bán kết World Cup thường là bản lĩnh. Đó là khả năng đưa ra quyết định chính xác trong thời điểm áp lực nhất. Một đường chuyền, một cú sút, một pha đánh đầu. Hay đơn giản chỉ là giữ được sự bình tĩnh sau khi mắc sai lầm. Những khoảnh khắc ấy không thể đo bằng thuật toán, nhưng lại quyết định lịch sử. Theo góc nhìn chuyên môn của Skyview Football, mỗi đội tuyển còn lại đều đại diện cho một triết lý bóng đá hiện đại. Pháp là biểu tượng của tốc độ và khả năng chuyển đổi trạng thái. Tây Ban Nha đại diện cho nghệ thuật kiểm soát không gian. Anh nổi bật bởi tính tổ chức và sự cân bằng trong mọi giai đoạn của trận đấu. Argentina mang đến bản lĩnh, kinh nghiệm và khả năng thích nghi hiếm có. Không có triết lý nào tuyệt đối vượt trội. Điều quan trọng là triết lý nào phù hợp hơn với đối thủ ở từng thời điểm. Đó mới là yếu tố quyết định nhà vô địch. Nếu phải đưa ra một đánh giá tổng thể sau tất cả những dữ liệu chiến thuật đã phân tích, Skyview Football cho rằng Pháp và Tây Ban Nha đang sở hữu hai hệ thống ổn định nhất về mặt cấu trúc. Trong khi đó, Anh và Argentina lại có lợi thế về khả năng điều chỉnh chiến thuật ngay trong trận đấu. Chính vì vậy, vòng bán kết không chỉ là cuộc đối đầu giữa những cầu thủ xuất sắc nhất. Đó là màn đấu trí giữa 4 bộ óc chiến thuật hàng đầu của bóng đá thế giới. Đội chiến thắng sẽ là đội kiểm soát không gian tốt hơn, đọc trận đấu nhanh hơn và tận dụng hiệu quả hơn những khoảnh khắc rất nhỏ mà đối thủ để lộ. Có một điều gần như chắc chắn. Dù chiếc cúp vàng cuối cùng thuộc về Pháp, Tây Ban Nha, Anh hay Argentina, World Cup 2026 vẫn sẽ được nhớ đến như giải đấu đánh dấu sự lên ngôi của bóng đá chiến thuật, nơi dữ liệu hỗ trợ quyết định,
nơi khoa học thể thao tối ưu hóa hiệu suất và nơi mỗi mét không gian trên sân đều được tính toán trước khi trái bóng lăn. Đó chính là tương lai của bóng đá đỉnh cao. Cảm ơn quý vị và các bạn đã đồng hành cùng Skyview Football trong hành trình phân tích chiến thuật World Cup 2026. Nếu yêu thích những nội dung phân tích chuyên sâu dựa trên dữ liệu và góc nhìn chiến thuật thay vì chỉ dừng lại ở tỷ số, hãy đăng ký kênh Skyview Football, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Và bây giờ, chúng tôi muốn lắng nghe quan điểm của quý vị. Trong 4 đội tuyển còn lại, Pháp, Tây Ban Nha, Anh và Argentina, theo bạn đội nào đang sở hữu hệ thống chiến thuật hoàn thiện nhất để trở thành nhà vô địch World Cup 2026? Hãy để lại nhận định của mình ở phần bình luận. Chúng ta sẽ cùng trao đổi, phân tích và tiếp tục đồng hành trong chặng đường cuối cùng của ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo trên Skyview Football.